Hello, xin chào tất cả các anh chị em và các bạn nha. Hôm nay mình sẽ chia sẻ thêm một món ăn nữa, đó là trứng cút chiên xù nha các bạn. Và mình chuẩn bị ở đây là 30 cái trứng cút nè. Và đây là 100g bột chiên giòn á. Và đây là cái bịch chiên xù ha. Và đây là cái trứng gà. Và bây giờ mình sẽ đi luộc cái phần trứng này nha các bạn. Mình sẽ cho cái vào cái nồi mình luộc nha. Mình luộc khoảng 5 phút là được nha các bạn. Và bây giờ tiếp theo mình sẽ quậy bột nha các bạn. Và trong cái phần bột chiên giòn này nè, nó cũng vừa ăn á, cho nên mình không có thêm gia vị nha. Và bây giờ mình sẽ cho cái phần trứng này vô ha. Và mình sẽ cho một ít nước nha. Bột này mình quậy thì cho nó đặc đặc á, chứ mà đừng cho nó lỏng quá nha các bạn. Lỏng quá thì mình chiên cái trứng nó không có dính cái bột nhiều á. Đây là bột của mình đã quậy rồi nè các bạn. Nè, mình quậy bột gì là được nè các bạn. Và bây giờ mình sẽ đi gấp cái trứng ra ha. Và đây là dĩa trứng mình đã tách vỏ rồi nè các bạn. Và bây giờ mình bắt đầu mình lăn bột nha. Mình cho vô cái bột này nha các bạn. Này các bạn, vậy là được rồi nè. Rồi và cứ tương tự như vậy thì mình làm nha các bạn. Và đây là trứng cút mình đã lăn bột rồi nè các bạn. Và bây giờ mình sẽ đem đi chiên ha. Mời các bạn theo dõi nha. Và bây giờ chảo đã nóng rồi nè các bạn nè. Mình cho dầu vô nha.
Và dầu đã nóng rồi nha các bạn, mình sẽ cho trứng cút vô nha. Lửa vừa thôi nha các bạn, đừng có để lửa lớn quá nha. Mình trở liền tay nha các bạn ơi, để thôi nó khét ha. Vàng tươi luôn các bạn ơi, ngon quá. Mình chiên khi nào vàng được ha các bạn. Nó vàng gì là mình gấp ra nha các bạn, vàng gì là được rồi nè. Và đây là cái dĩa trứng cút chiên xù của mình đã hoàn thành rồi nè các bạn. Mời các bạn thưởng thức cùng mình nha. Giờ mình ăn thử một cục đi. Chấm với tương xí muội nha các bạn. Ngon quá các nhà. Và video của mình cũng đến đây, mình cũng xin tạm dừng tại đây nha cả nhà. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Hẹn gặp lại các bạn video sau nha. Xin chào các bạn nha. Bye bye.